Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 41, sau khi Vương Lâm tới gặp Lý Mộ Uyển, anh ấy đã liền nói cho nữ nhân mình yêu biết sự thật rồi ôm nàng vào trong lòng. Thời gian qua đi, hai người rất nhanh đã đi vào bên trong phòng của Lý Mộ Uyển. Nhìn nam nhân kia, thanh âm nàng vang lên nói: "Bên ngoài của huynh tại sao lại không giống trước kia như vậy? Mạ Lương chỉ là thân thể do ta đoạt xá mà thôi. Có phương pháp nào làm cho ta tu vi trúc cơ trong 2 tháng từ trúc cơ lên kết đan rồi tiến vào nguyên anh hay không?" Nghe vậy, Lý Mộ Uyển liền gật đầu, sau đó nàng liền nói anh ấy đưa linh dịch cho mình. Nghe vậy, Vương Lâm cũng làm theo. Nói thêm một chút, Vương Lâm liền lấy đan lô và ngọc giản mà mình đoạt được từ tay Nhạ Phi và đưa cho Lý Mộ Uyển xem. Nhìn thấy vật kia, Lý Mộ Uyển giật mình, bởi vì nàng hiểu đan lô này có phẩm chất cực cao. Quan sát một hồi, thanh âm nàng vang lên nói: "Mảnh giấy màu vàng này để phong ấn đan lô, nếu có thể mở được phong ấn, huynh sẽ có hy vọng kết anh thành công." Nghe vậy, Vương Lâm vui mừng, sau đó hai người cùng nhau bàn bạc thêm một chút. Cuối cùng, để lại đệ nhị ma đầu cùng Hứa Lập Quốc, anh ấy liền rời khỏi nơi này. Thế nhưng vừa đi ra, Vương Lâm lại bất ngờ chạm trán Tôn Chấn Vĩ. Bất chợt, tên kia nhìn Vương Lâm nói: "Ngươi là Vương Lâm sao?" "Đúng vậy, 2 tháng tới, ta coi như là sư tổ của ngươi, nếu có gì thắc mắc, ngươi hãy tới tìm ta." "Đa tạ, nếu không còn việc gì nữa, đệ tử xin cáo từ. Phi kiếm này là Thanh Phong, xem như là lễ vật gặp mặt của ta." Dứt lời, Tôn Chấn Vĩ liền đưa cho Vương Lâm một thanh kiếm. Thấy vậy, Vương Lâm cũng liền cầm lấy, nói lời cảm ơn, sau đó anh ấy liền rời đi. Còn Tôn Chấn Vĩ nhìn Vương Lâm khuất xa, hắn ta cười khẩy, trên kiếm có lưu lại thần thức của hắn, thứ này có thể theo dõi hành tung của Vương Lâm dễ dàng. Không lâu sau, Vương Lâm đã trở về phòng của mình. Ngay sau đó, anh ấy liền lấy ra phi kiếm mà Tôn Chấn Vĩ đưa cho và xem thử. Phát hiện ra điểm khả nghi, Vương Lâm cũng liền tiến hành phá đi đạo thần thức kia. Sau đó, anh ấy liền ném nó vào một góc phòng. Xong xuôi, Vương Lâm liền lấy ra đan dược mà Lý Mộ Uyển đưa cho mình. Không chần chừ, Vương Lâm liền cho đan dược vào miệng và bắt đầu hấp thu. Rất nhanh, khi đan dược đi vào bên trong cơ thể, nó đã lập tức bị tiêu hóa. Không lâu sau, Vương Lâm cũng thành công đột phá trúc cơ hậu kỳ. Thế nhưng vẫn chưa dừng lại, lấy tiếp ra một bình đan dược, Vương Lâm lại tiếp tục ăn vào. Thời gian ngắn ngủi trôi qua, rốt cuộc trong cơ thể Vương Lâm một viên nguyên đan cũng dần được ngưng lại, anh ấy chính thức đột phá kết đan kỳ. Chuyển cảnh đến một nơi khác, bên trong tàng kinh các, Lý Mộ Uyển lúc này vẫn đang say sưa tìm tòi cách để mở ra đan lô giúp Vương Lâm đột phá. Tuy nhiên, đám người của Tôn Chấn Vĩ theo dõi nàng rất sát, bởi vậy nàng rất nhanh đã phát hiện ra Lý Mộ Uyển không để lại chút dấu vết nào. Không lâu sau, Tôn Chấn Vĩ rất nhanh đã xuất hiện. Sau đó, hắn ta liền nói với đám đệ tử phải giám sát thực kỹ Lý Mộ Uyển, hỏi hai tên kia những chuyện trong thời gian vừa qua. Tôn Chấn Vĩ cũng không phát hiện ra điểm gì đáng ngờ, bởi vậy hắn liền rời đi. Trở lại với Vương Lâm, thời gian qua đi, anh ấy vẫn ngồi tại chỗ và tiếp tục hấp thu đan dược. Không bao lâu sau, viên nguyên đan thứ 2 đã xuất hiện. Đến đây, Vương Lâm đã đột phá tới kết đan trung kỳ. Thế nhưng, anh ấy vẫn chưa dừng lại, tiếp tục cắn nuốt đan dược. Vương Lâm rốt cuộc từ kết đan trung kỳ đã đột phá đến kết đan hậu kỳ, viên nguyên đan thứ 3 cũng lặng yên trong nội thể. Đến đây, Vương Lâm bất chợt mở hai mắt, anh ấy cảm nhận được dường như Hứa Lập Quốc đang kêu gọi mình. Thế nhưng vừa tỉnh lại, Vương Lâm đã phát hiện Chu Lâm đã đợi mình sẵn ở bên ngoài. Ngay lập tức, anh ấy liền gọi ông ta vào. Thấy Vương Lâm, Chu Lâm liền nói cho nam nhân kia biết Lý Mộ Uyển đã bị Tôn Chấn Vĩ giam lỏng ở tại Nam Uyển, hiện tại không thể đi đâu. Sau đó, ông liền đưa cho Vương Lâm một cái lệnh bài truyền âm, nói vài lời, Chu Lâm cũng liền rời đi khỏi nơi này. Nhận lấy lệnh bài này, Vương Lâm vừa dùng thần thức dò xét thì thanh âm Lý Mộ Uyển vang lên nói: "Có một lá bùa 3 chân được giấu trên tầng cao nhất của Vân Thiên Tông, nếu huynh có thể lấy được nó, sau đó mượn linh lực bên trong Đoạt Thiên Thất Đỉnh trùng kích phong ấn, chúng ta chắc chắn sẽ thành công." Nghe vậy, bàn tay Vương Lâm khẽ nắm lại, sau đó hai tay kết ấn, anh ấy cũng liền lấy ra bản tôn của mình. Không lâu sau, Vương Lâm dựa vào thân pháp nhanh nhẹn, anh ấy rất nhanh đã đi tới tầng cao nhất của Vân Thiên Tông. Nhìn qua, Vương Lâm có cảm giác nơi này cực kỳ rộng lớn, đảo mắt một lượt, anh ấy liền hướng lên phía trên bay đi. Thế nhưng, vừa khi Vương Lâm đi vào, sát trận ở nơi này cũng liền khởi động, những sợi xích đã liền phóng ra và vây hãm Vương Lâm ở bên trong. Lúc này, Vương Lâm cố gắng vùng vẫy, thế nhưng vẫn không thoát được. Ngay sau đó, một lão gia hỏa của Vân Thiên Tông cũng liền xuất hiện. Sau đó, thanh âm lão ta vang lên nói: "Dám lẻn vào tàng kinh các của Vân Thiên Tông, ngươi chán sống sao?" Dứt lời, lão ta liền đánh ra một cái đỉnh phóng thẳng về phía đỉnh đầu của Vương Lâm. Thế nhưng đúng vào lúc đó, sát ý của Vương Lâm lại xuất hiện. Nháy mắt, anh ấy đã phá tan được xiềng xích giam giữ mình. Đến đây thì hết tập 42 tinh nghịch. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.